Cộng đồng quốc tế đang dõi theo mọi nhất cử nhất động của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khi ông đáp chuyến bay xuống Moscow, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên đến xứ sở Bạch Dương sau 4 năm. Trong cuộc gặp vào ngày đầu tiên, hai nhà lãnh đạo Nga-Trung đã gửi một thông điệp mạnh mẽ đến toàn thế giới thông qua cái bắt tay thân tình của những bằng hữu. Chủ tịch Tập Cận Bình đến Nga trong bối cảnh tình hình quốc tế chứng kiến nhiều biến động với những căng thẳng không ngừng leo thang, đặc biệt khi người bạn thân và tốt nhất Putin của ông đang hứng chịu mũi dùi từ phương Tây liên quan đến xung đột Ukraine và mới đây nhất là lệnh bắt giữ của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC. Vậy tại sao nhà lãnh đạo Trung Quốc vẫn vượt gió rẽ sóng đến Moscow để gặp bằng hữu của mình? Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Ukraine lên tiếng về chuyến thăm Nga của Chủ tịch Trung Quốc. Liên quan đến lệnh bắt giữ Tổng thống Putin của Tòa án Hình sự Quốc tế, Thủ tướng Campuchia cảnh báo động thái này có thể châm ngòi chiến tranh hạt nhân. Thế giới vừa qua cũng chứng kiến một số sự kiện nổi bật khác. Mỹ, Trung, Nga tiếp tục tranh cãi ở Liên Hợp Quốc liên quan đến vấn đề phóng tên lửa của Triều Tiên. Nhật Bản lên kế hoạch đầu tư 75 tỷ đô la Mỹ vào khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Tổng thống Mỹ ca ngợi phụ nữ Iran nhân năm mới của người Ba Tư. Ông Trump dự sự kiện tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago sau khi thông báo sắp bị bắt. Người dùng TikTok ở Mỹ chạm mốc 150 triệu. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy cùng khám phá phong tục đón Xuân Phân ở Mexico. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào tối hôm qua theo giờ Việt Nam đã có cuộc gặp trực tiếp với Tổng thống Nga Vladimir Putin sau khi đáp chuyến bay xuống Moscow. Một trong số những khoảnh khắc nổi bật và đáng chú ý nhất tại buổi gặp là cái bắt tay của hai nhà lãnh đạo. Hình ảnh này hiện đang được chia sẻ rộng rãi và trở thành chủ đề được cộng đồng quốc tế bàn luận sôi nổi. Nhiều người cho rằng cái bắt tay này là một thông điệp mạnh mẽ mà hai nhà lãnh đạo Nga-Trung muốn gửi đến thế giới. Đối với Liên minh phương Tây và Kiev, đó là một dấu hiệu rõ ràng cho thấy những nỗ lực của họ nhằm cô lập hoàn toàn Nga liên quan đến cuộc xung đột Ukraine đã thất bại. Đối với ông Putin, việc tiếp đón Chủ tịch Tập Cận Bình trong chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày có thể được coi là một cuộc đảo chính ngoại giao diễn ra vài ngày sau khi Tòa án Hình sự Quốc tế ban hành lệnh bắt giữ ông. Nhà lãnh đạo Nga trước đó đã đặc biệt nói rằng cuộc họp này gửi một thông điệp tới Mỹ rằng Nga và Trung Quốc sẽ không bao giờ khuất phục trước những nỗ lực của Washington trong việc làm suy yếu của cả hai quốc gia. Trong bài xã luận viết cho tờ Nhân dân Nhật báo của Trung Quốc, ông Putin nói, chính sách của Mỹ nhằm cùng lúc ngăn chặn cả Nga và Trung Quốc, cũng như tất cả những nước không tuân theo mệnh lệnh của Mỹ đang ngày càng trở nên quyết liệt và hung hăng hơn. Đây cũng là cơ hội để Chủ tịch Trung Quốc tiếp tục đóng vai trò là một chính khách toàn cầu, thúc đẩy kế hoạch hòa bình 12 điểm nhằm chấm dứt xung đột ở Ukraine. Cũng trong cuộc gặp mặt, Chủ tịch Tập Cận Bình còn thể hiện niềm tin rằng người Nga sẽ ủng hộ Tổng thống Putin trong cuộc bầu cử Tổng thống dự kiến diễn ra vào năm 2024, dù người đứng đầu Điện Kremlin hiện tại vẫn chưa cho biết rằng ông có ý muốn đảm nhận vào nhiệm kỳ mới hay không. Ông Putin đã lên nắm quyền vào ngày cuối cùng của năm 1999, khi cựu lãnh đạo Boris Yeltsin từ chức và là nhà lãnh đạo tại vị lâu nhất ở Điện Kremlin kể từ thời của Joseph Stalin. Ông Tập nói với ông Putin rằng, tôi biết Nga sắp tới sẽ tổ chức bầu cử Tổng thống. Dưới sự lãnh đạo mạnh mẽ của ngài, nước Nga đã đạt được những bước tiến dài trong sự phát triển thịnh vượng của mình. Tôi tin tưởng rằng người dân Nga sẽ tiếp tục ủng hộ vững chắc dành cho ngài. Khi những lời của ông Tập được dịch sang tiếng Nga, ông Putin nhìn thẳng vào mắt ông Tập và mỉm cười. Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nhanh chóng chỉ ra rằng ông Tập không nói cụ thể về việc ông Putin tham gia cuộc bầu cử năm mới, nhưng cho biết rằng Điện Kremlin hiểu niềm tin của ông Tập đối với sự ủng hộ của người Nga dành cho ông Putin. Ông Tập là nhà lãnh đạo đầu tiên gặp Tổng thống Nga kể từ khi Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban hành lệnh bắt giữ ông Putin vào ngày 17 tháng 3. Phản ứng trước lệnh này, Bắc Kinh đã gọi nó là tiêu chuẩn kép. Trong cuộc gặp mặt, ông Putin cũng có lời khen ngợi dành cho Trung Quốc. Ông nói, trong những năm gần đây, Trung Quốc đã đạt được bước tiến vượt bậc trong quá trình phát triển của mình. Điều này đã khơi dậy sự quan tâm trên toàn thế giới và ngay cả chúng tôi cũng có chút ghen tị với ngài.
Khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lên máy bay thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Moscow vào tuần này, ông đã bất chấp những áp lực quốc tế to lớn trong bối cảnh Tổng thống Nga Vladimir Putin, người được xem là vị lãnh tụ, người bạn thân nhất và tốt nhất của ông, vừa bị Tòa án Hình sự Quốc tế ICC ban hành lệnh truy nã với cáo buộc phạm tội chiến tranh. Tòa án Hình sự Quốc tế đã ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Putin vào ngày 17 tháng 3, cáo buộc ông ra lệnh đưa thường dân Ukraine vào lãnh thổ Nga một cách bất hợp pháp. Dẫu thế, việc này cũng không ngăn được chuyến đi của Chủ tịch Tập Cận Bình. Nhưng vì sao nhà lãnh đạo Trung Quốc lại kiên quyết đứng về phía ông Putin, bất chấp phản ứng dữ dội hiện nay? Vào thời điểm mà phương Tây đang ngày càng nghi ngờ về các mục tiêu quân sự của Bắc Kinh, cũng như đang tăng cường xem xét kỹ lưỡng các công ty Trung Quốc được đánh giá cao như TikTok một cách chặt chẽ hơn bao giờ hết. Liên quan đến vấn đề này, tờ Politico viết, đầu tiên, thế giới quan của Bắc Kinh yêu cầu Trung Quốc phải ở gần Nga về mặt chiến lược. Cái mà các nhà lãnh đạo Bắc Kinh đang nhìn thấy là Mỹ đang cản trở con đường phát triển của Trung Quốc. Hành động của Mỹ được hỗ trợ và ủng hộ bởi các chính phủ châu Âu. Trong khi đó, hầu hết các nước láng giềng về địa lý của Trung Quốc đang ngày càng trở nên hoài nghi hơn là ủng hộ. Trong bài bình luận của hãng thông tấn Tân Hoa Xã, khi thông báo về chuyến đi của Chủ tịch Tập Cận Bình tới Nga, Tân Hoa Xã viết, người dân Trung Quốc không dễ bị đe dọa. Những con hổ giấy như Mỹ chắc chắn sẽ không thể đe dọa được Trung Quốc. Mỹ càng muốn cùng lúc đè bẹp hai siêu cường Trung Quốc và Nga, thì Trung Quốc và Nga sẽ ngày càng xích lại gần nhau hơn. Quan điểm này hoàn toàn trùng khớp với quan điểm của Điện Kremlin. Vào đầu tháng này, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov đã khẳng định rằng Washington không muốn cuộc chiến này kết thúc. Washington muốn và đang làm mọi cách để tiếp tục cuộc chiến này. Để hiểu được vì sao Chủ tịch Trung Quốc gắn kết và có cảm tình với Tổng thống Nga, bất chấp nền kinh tế của Trung Quốc đang gắn kết vô cùng chặt chẽ với phương Tây, các nhà phân tích cho rằng điều quan trọng không chỉ là tầm nhìn của Bắc Kinh trong tương lai, mà còn phải nắm bắt được mối liên kết lịch sử mà hai nhà lãnh đạo Trung Quốc và Nga cùng trải qua. Nhà phân tích Alexander Gabuev, một thành viên cấp cao tại Tổ chức Tư vấn về Hòa bình Quốc tế Carnegie Endowment và là một chuyên gia về quan hệ Nga-Trung, cho biết cả hai chỉ cách nhau 6 tháng về tuổi tác. Cha của hai người đều tham gia Thế chiến thứ hai. Cả hai đều gặp khó khăn vào lúc còn trẻ và đều có con gái. Hai người họ giống như một người là hoàng đế, một người là sa hoàng. Ông Gabuev nói, tình bạn của họ bắt đầu vào năm 2013 khi Chủ tịch Tập Cận Bình gặp Tổng thống Putin vào cuối Hội nghị Thượng đỉnh Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương ở Bali, đúng vào ngày sinh nhật của ông Putin. Hai người có mặt tại bữa tiệc sinh nhật ngẫu hứng. Ông Gabuev cho biết, dịp này đã khiến họ gắn kết và cởi mở cùng nhau hơn. Theo chính Tổng thống Putin, Chủ tịch Tập Cận Bình đã tặng ông một chiếc bánh sinh nhật. Trong cuộc phỏng vấn với đài truyền hình CCTV của Trung Quốc vào năm 2018, ông Putin nói, tôi chưa bao giờ thiết lập mối quan hệ như vậy hoặc thực hiện các thỏa thuận như thế với bất kỳ đồng nghiệp nước ngoài nào khác, nhưng tôi đã làm điều đó với Chủ tịch Tập Cận Bình. Tôi nói ra điều này có vẻ không liên quan, nhưng nếu để nói về Chủ tịch Tập Cận Bình, thì ông ấy là người đầu tiên mà tôi muốn cùng theo đuổi những điều quan trọng. Tiếp sau những lời bình luận đó là chuyến đi tới Bắc Kinh của ông Putin, nơi Chủ tịch Tập Cận Bình trao tặng ông huân chương hữu nghị đầu tiên của Trung Quốc. Chủ tịch Tập Cận Bình nói, ông ấy là người bạn tốt nhất, thân thiết nhất của tôi. Bất kể tình hình quốc tế có biến động như thế nào, Trung Quốc và Nga luôn kiên quyết coi việc phát triển quan hệ là ưu tiên hàng đầu. Ông Tập đã kiên định với những lời nói đó cho đến hôm nay. Trước khi Chủ tịch Tập Cận Bình lên đường đến Moscow, Bắc Kinh đã khẳng định mục đích của chuyến đi này là vì hòa bình. Nhưng với mối quan hệ vốn chặt chẽ và ngày càng xích lại gần nhau của Trung Quốc với Nga, phương Tây đã tỏ ra dè dặt và hoài nghi về chuyến công du lần này của ông Tập đến Nga. Nổi bật mới đây, Ukraine cũng đã lên tiếng bình luận về chủ đề này. Sky News dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ukraine Oleg Nikolenko cho biết, chúng tôi đang theo dõi sát chuyến thăm của Chủ tịch Tập Cận Bình tới Nga. Kiev hy vọng Trung Quốc sẽ sử dụng sức ảnh hưởng của mình để thuyết phục Tổng thống Putin của Nga dừng các hoạt động quân sự ở Ukraine. Nhà ngoại giao nói thêm, đồng thời khẳng định họ sẵn sàng tham gia vào một cuộc đối thoại thẳng thắn, chặt chẽ với Trung Quốc để khôi phục lại nền hòa bình của đất nước. Nhưng ông Nikolenko cũng nhấn mạnh rằng bất kỳ giải pháp hòa bình nào phải đều dựa trên cơ sở Nga rút quân hoàn toàn khỏi Ukraine và tôn trọng chủ quyền, sự toàn vẹn lãnh thổ của nước này. Hiện Nga và Trung Quốc chưa phản hồi về phát biểu trên. Trong khi đó, Phó Thủ tướng Canada bà Chrystia Freeland hôm 20 tháng 3 đã cho biết rằng Trung Quốc cần lưu tâm đến việc đánh cược trong cuộc chiến ở Ukraine hiện nay, đồng thời cũng khẳng định rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đang đứng ở bên bờ sai trái của lịch sử. Phát biểu của bà được đưa ra trong bối cảnh Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đang thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước đến Moscow bắt đầu vào hôm 20 tháng 3. Nói với các phóng viên,
bà Freeland cho biết, cuộc chiến Ukraine của ông Putin là thách thức lớn nhất của thời đại đối với trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Tôi sẽ không đoán trước Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ nói gì hay làm gì ở Moscow, nhưng Trung Quốc và giới lãnh đạo Trung Quốc cần quan tâm đến việc đánh cược ở đây. Canada là một trong những quốc gia ủng hộ Ukraine. Hiện những phương tiện thiết giáp tối tân, trong đó có xe tăng Leopard 2, được nước này cam kết viện trợ cho Kiev, đang trên đường đến chiến trường Đông Âu. Liên quan đến lệnh bắt giữ của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC đối với ông Putin, mới đây Moscow đã đưa ra động thái đáp trả mạnh mẽ quyết định này. Ủy ban điều tra Nga hôm 20 tháng 3 thông báo mở cuộc điều tra hình sự nhằm vào những cá nhân đã ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Putin, gồm công tố viên Karim Khan và các thẩm phán Tomoko Akhan, Rosario Salvatore Atala, Sergio Gerardo Ugander. ICC không có cơ sở để truy cứu trách nhiệm hình sự nhà lãnh đạo Nga. Ủy ban nêu rõ, đồng thời trích dẫn Công ước Bảo vệ các nhà ngoại giao của Liên Hợp Quốc năm 1973, trong đó cho phép các nguyên thủ quốc gia được miễn trừ tuyệt đối với quyền tài phán của nước ngoài. Cơ quan của Nga cho biết, theo luật pháp nước này, hành động của các thẩm phán và công tố viên ICC có dấu hiệu phạm tội khi cố ý buộc tội người vô tội và tấn công vào đại diện của một quốc gia vốn được hưởng sự bảo vệ nhằm làm phức tạp hóa các mối quan hệ quốc tế. Trước đó, Điện Kremlin đã mô tả lệnh bắt giữ ông Putin của ICC là hành động thái quá và vô hiệu về pháp lý. Cũng trong ngày 20 tháng 3, Bộ trưởng Tư pháp Anh, ông Dominic Raab cho biết, các quốc gia hiện nay đang nỗ lực hỗ trợ Tòa án Hình sự Quốc tế ICC để điều tra các tội ác chiến tranh ở Ukraine. Sau cuộc họp với các bộ trưởng tư pháp từ khắp nơi trên thế giới để thảo luận về việc tăng cường hỗ trợ cho ICC, ông Raab nói, chúng tôi đã huy động được hơn 4 triệu bảng, bao gồm các khoản bổ sung, hỗ trợ kỹ thuật và phi tài chính cho công việc của ICC. Khi được hỏi về lập trường của Trung Quốc đối với động thái của ICC, ông Raab cho biết nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình nên áp dụng áp lực ngoại giao đối với Nga để khiến Moscow tuân theo luật pháp quốc tế. Moscow đã nhiều lần bác bỏ lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin của ICC, gọi động thái này là điều không thể chấp nhận được và nói rằng lệnh này không có hiệu lực pháp lý ở Nga bởi Nga không phải là thành viên của ICC. Điện Kremlin cũng khẳng định rằng tội trạng mà ICC đang cáo buộc thực chất là chương trình nhân đạo đưa hàng trăm trẻ em mồ côi và bị bỏ rơi ở Ukraine đến Nga. Bộ Tư pháp Anh cho biết khoản tài trợ dành cho ICC sẽ được dùng để đào tạo các điều tra viên, điều tra các tội ác chiến tranh cũng như hỗ trợ tâm lý cho các nạn nhân. Trong khi đó, Thủ tướng Campuchia Hun Sen vừa qua đã lên tiếng cảnh báo việc Tòa án Hình sự Quốc tế ICC phát lệnh truy nã Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể châm ngòi cho một cuộc chiến hạt nhân cũng như kéo theo nhiều hệ lụy khác. Thủ tướng Campuchia nhận định lệnh bắt giữ ông Putin của ICC chỉ gieo thêm sự chia rẽ trên toàn thế giới. Theo nhà lãnh đạo, động thái này sẽ gây tác động tiêu cực đến các nỗ lực ngoại giao nhằm tìm ra giải pháp cho cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine, vốn kéo dài căng thẳng trong hơn một năm qua, đặc biệt là đối với chuyến thăm của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Moscow, mà trong đó ông Tập dự kiến sẽ đóng vai trò trung gian hòa giải. Ông Hun Sen đồng thời chỉ ra rằng lệnh bắt giữ còn đe dọa các nỗ lực quốc tế trong việc giải quyết các vấn đề toàn cầu khác, chẳng hạn biến đổi khí hậu và dịch bệnh. Thủ tướng Campuchia cảnh báo động thái của ICC đã làm gia tăng đáng kể nguy cơ xảy ra đối đầu xung đột hạt nhân ở châu Âu. Liệu ông Putin có chấp nhận lệnh bắt giữ hay không? Nếu ICC vẫn nhất quyết thực hiện lệnh này, chính quyền Nga có dễ dàng cho phép nó xảy ra hay không? Ông Hun Sen nói và lưu ý thêm rằng, ICC hiện có 123 quốc gia thành viên, nhưng các quốc gia lớn như Mỹ, Nga, Trung Quốc và Ấn Độ lại không công nhận, trong khi bản thân cơ quan này không có thẩm quyền bắt giữ nghi phạm nếu không có sự đồng ý của quốc gia đó. Không chỉ vấn đề về Ukraine, tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào hôm 20 tháng 3, ba cường quốc là Mỹ, Trung Quốc và Nga đã tranh cãi về việc ai là bên phải chịu trách nhiệm trong hàng chục vụ phóng tên lửa đạn đạo và phát triển chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên. Hội đồng gồm 15 thành viên đã họp về vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Hwasong-17 lớn nhất của Hàn Quốc vào thứ Năm tuần trước. Triều Tiên đã bị Liên Hợp Quốc trừng phạt vì các chương trình tên lửa và hạt nhân kể từ năm 2006. Trung Quốc và Nga đã khẳng định các cuộc tập trận quân sự chung của Mỹ và Hàn Quốc đã khiêu khích Bình Nhưỡng, trong đó Washington cáo buộc Bắc Kinh và Moscow đang khuyến khích Triều Tiên bằng cách bảo vệ nước này khỏi các lệnh trừng phạt. Một quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc cho biết tại cuộc họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ông Antonio Guterres vẫn quan ngại sâu sắc khi sự chia rẽ đã ngăn cản cộng đồng quốc tế hành động về vấn đề này. Phó đại sứ Liên Hợp Quốc của Nga, bà Anna Estineva, mô tả hoạt động quân sự của Mỹ và Hàn Quốc là chưa từng có. Khi đó, Phó đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc
Jiang Shuang đặt câu hỏi liệu đó có thật sự là cuộc tập trận phòng thủ hay không, và khẳng định Mỹ-Hàn đã làm gia tăng căng thẳng. Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, bà Linda Thomas-Greenfield cho biết những cuộc tập trận này đã có từ lâu và đã diễn ra thường xuyên. Về bản chất, các cuộc tập trận hoàn toàn mang tính chất phòng thủ. Mỹ không có ý định thù địch với Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Trong vài năm qua, Hội đồng đã bị chia rẽ liên quan đến cách đối phó với Bình Nhưỡng. Nga và Trung Quốc, các cường quốc có quyền phủ quyết cùng với Mỹ, Anh và Pháp, đã nói rằng các lệnh trừng phạt sẽ không giúp ích gì và kêu gọi nới lỏng. Và cùng ngày, Thủ tướng Nhật Bản ông Fumio Kishida đã công bố kế hoạch mới với mục tiêu thúc đẩy một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương cởi mở và tự do, hứa hẹn đầu tư hàng tỷ đô la để giúp các nền kinh tế trong khu vực trên mọi lĩnh vực, từ công nghiệp đến phòng ngừa thảm họa. Kế hoạch mà ông Kishida công bố ở New Delhi được xem là nỗ lực của Tokyo nhằm củng cố mối quan hệ mạnh mẽ hơn với các nước ở Nam và Đông Nam Á, với mục tiêu đối đầu và cạnh tranh với một số quốc gia. Ông Kishida cũng cho biết Nhật Bản muốn cuộc chiến ở Ukraine chấm dứt càng sớm càng tốt và kêu gọi theo đuổi chính sách Nam toàn cầu, một thuật ngữ rộng chỉ các quốc gia ở châu Phi, châu Á, châu Đại Dương và châu Mỹ Latin nhằm thể hiện tình đoàn kết sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Ấn Độ, ông Narendra Modi. Ông Kishida cho biết có 4 trụ cột đối với kế hoạch Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương mới của Nhật Bản, đó là duy trì hòa bình, giải quyết các vấn đề toàn cầu mới trong sự hợp tác với các nước ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đạt được kết nối toàn cầu thông qua các nền tảng khác nhau và đảm bảo an toàn cho vùng biển và vùng trời rộng mở. Nhật Bản cam kết hỗ trợ 75 tỷ đô la cho khu vực vào năm 2030 thông qua đầu tư tư nhân và các khoản vay bằng đồng yên, đồng thời tăng cường viện trợ thông qua hỗ trợ và trợ cấp chính thức của chính phủ. Ông Kishida cũng nhấn mạnh đến việc tăng cường kết nối giữa các quốc gia và thúc đẩy tự do hàng hải, chú trọng tăng cường phòng thủ và an ninh hàng hải giữa các quốc gia có cùng chí hướng. Ở Mỹ, Tổng thống Joe Biden hôm 21 tháng 3 đã có bài phát biểu đánh dấu năm mới của người Ba Tư tại Nhà Trắng. Trong đó, nhà lãnh đạo đã nhắc đến làn sóng biểu tình của phụ nữ ở Iran, qua đó ca ngợi tinh thần dũng cảm của họ. Nước Mỹ luôn cạnh bên những người phụ nữ dũng cảm ở Iran, những người đang truyền cảm hứng cho thế giới bằng niềm tin của họ. Cùng với các đối tác của mình, chúng tôi sẽ tiếp tục các nỗ lực để buộc giới chức Iran phải chịu trách nhiệm cho những hành động đàn áp chống lại chính người dân của họ. Tất cả những người bị giam giữ bất hợp pháp ở Iran hay bất kỳ nơi nào khác trên thế giới, các bạn cần biết rằng các bạn sẽ không bị lãng quên. Chúng tôi sẽ nỗ lực đưa các bạn trở về với vòng tay của gia đình. Chúc mọi người ngày lễ Nowruz tốt lành. Chúa chúc phúc cho tất cả các bạn. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Iran đã bị nhấn chìm trong làn sóng biểu tình phản đối cái chết của cô gái trẻ Mahsa Amini, 22 tuổi, người qua đời sau vài ngày bị cảnh sát bắt giữ vì trang phục không phù hợp. Chính quyền Tehran đã áp dụng các biện pháp mạnh tay để giải quyết khủng hoảng được đánh giá là tồi tệ nhất mà họ phải đối mặt kể từ cuộc cách mạng năm 1979. Theo các nhóm nhân quyền, hơn 180 người đã thiệt mạng, hàng trăm người khác bị thương và hàng nghìn người bị lực lượng an ninh bắt giữ. Trong khi đó, chính phủ cho biết hơn 20 nhân viên an ninh đã chết trong các cuộc biểu tình. Việc giới chức Iran đàn áp người biểu tình đã khiến phương Tây gia tăng trừng phạt lên nước này, làm leo thang căng thẳng ngoại giao trong bối cảnh cuộc đàm phán khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 giữa Tehran và các cường quốc thế giới đang bế tắc. Cũng trong ngày 20 tháng 3, Tổng thống Biden cùng vợ, đệ nhất phu nhân Jill Biden đã gặp gỡ dàn diễn viên của loạt phim hài chính kịch Ted Lasso tại Nhà Trắng để thảo luận tầm quan trọng của việc nhận thức đúng về sức khỏe tâm thần. Trước đó cùng ngày, các diễn viên đã tham gia cuộc họp báo hàng ngày với phát ngôn viên Nhà Trắng, bà Karine Jean-Pierre. Nam chính của Ted Lasso là Jason Sudeikis đã kêu gọi người dân Mỹ để ý quan tâm đến những người xung quanh khi nói đến sức khỏe tâm thần. Ted Lasso là loạt phim hài chính kịch được phát sóng trên Apple TV Plus trong thời gian Covid-19 hoành hành hồi 2020. Tác phẩm đã thu hút sự quan tâm của công chúng, cũng như được giới phê bình đánh giá cao. Việc truyền tải thông điệp lạc quan lành mạnh trong thời kỳ đại dịch khó khăn đã giúp mang lại cho bộ phim 20 đề cử Emmy. Ted Lasso đã thắng 7 trong số đó, bao gồm hạng mục phim hài xuất sắc nhất và nam diễn viên xuất sắc nhất. Một đoạn video do Reuters đăng tải cho thấy, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa qua đã tham gia một sự kiện được tổ chức tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago của ông ở tiểu bang Florida, miền Nam nước Mỹ.
Sự xuất hiện của ông Trump trong bộ suit xanh và chiếc nón kết màu đỏ đã thu hút sự chú ý của những người tham gia sự kiện. Theo nguồn tin, hình ảnh được quay lại vào ngày 19 tháng 3, tức một ngày sau khi cựu Tổng thống Mỹ thông báo ông sắp bị bắt. Hãng tin Politico dẫn các nguồn tin thân cận cho biết, bồi thẩm đoàn dự kiến sẽ truy tố ông Trump vào ngày 20 tháng 3 hoặc 22 tháng 3, liên quan đến khoản thanh toán được cho là dùng để bịt miệng ngôi sao khiêu dâm Stormy Daniels, để nữ diễn viên này không tiết lộ mối quan hệ giữa cô và ông Trump trong chiến dịch tranh cử Tổng thống năm 2016. Trong khi đó, ông Trump dự đoán ông sẽ bị bắt vào ngày 21 tháng 3 và kêu gọi người ủng hộ tổ chức biểu tình để phản đối. Reuters mới đây dẫn thông báo của ứng dụng chia sẻ video ngắn TikTok của Trung Quốc cho biết số người dùng TikTok ở Mỹ đã tăng lên 150 triệu trong tháng này, từ 100 triệu hồi năm 2020. Ứng dụng của Trung Quốc đã xác nhận thông tin này trước khi giám đốc điều hành TikTok, ông Joe Ritchie, chuẩn bị tham gia điều trần tại Ủy ban Năng lượng và Thương mại của Hạ viện Hoa Kỳ vào ngày 23 tháng 3. Tuần trước, các thượng nghị sĩ của lưỡng đảng Hoa Kỳ đã trao thêm quyền lực cho Tổng thống Biden để tiến tới cấm TikTok nhằm bảo vệ an ninh quốc gia. TikTok tiết lộ rằng chính quyền Biden đã yêu cầu ứng dụng này chia sẻ cổ phần sở hữu, nếu không sẽ phải đối mặt với lệnh cấm hoàn toàn ở Mỹ. Các quan chức Mỹ đã gây áp lực lên việc cấm TikTok do lo ngại ứng dụng này sẽ thu thập dữ liệu cá nhân và chuyển đến chính phủ Trung Quốc. Thượng nghị sĩ Mark Warner khẳng định TikTok không phải là ứng dụng an toàn đối với người dùng ở Mỹ. Phía TikTok cho biết nếu chính quyền Washington muốn đảm bảo an ninh quốc gia thì việc sở hữu cổ phần của TikTok cũng không giải quyết được vấn đề này. Một số nhà sáng tạo nội dung TikTok ở Mỹ thông báo họ sẽ đến thủ đô Washington trong tuần này để làm rõ tại sao chính phủ không nên cấm TikTok. Reuters cùng ngày đưa tin, Bộ Văn hóa Singapore vừa thông báo sẽ điều tra một dự án tái chế giày sau khi hãng tin Reuters đăng tải tin tức cho thấy số giày được chuyển cho dự án không hề được tái chế. Tập đoàn hóa dầu Dow của Mỹ và cơ quan Sport Singapore đã cam kết là số giày không còn sử dụng sẽ được dùng để làm thành sân chơi và đường chạy bộ. Tuy nhiên, qua một cuộc điều tra có sử dụng thiết bị giấu kín, số giày mà Reuters gửi đến dự án tái chế đã không sử dụng đúng mục đích, mà thay vào đó là chuyển đến bán lại ở Indonesia. Theo Reuters, điều này đã chống lại lệnh cấm của chính phủ Indonesia năm 2015 nhằm mục tiêu giữ sạch môi trường và bảo vệ ngành công nghiệp dệt may của quốc gia. Sau khi Reuters công bố thông tin, tập đoàn Dow và Sport Singapore đã mở cuộc điều tra và kết thúc hợp đồng với York Impact, một công ty xuất khẩu dệt may của Singapore. Công ty này chịu trách nhiệm thu thập những đôi giày đem đi tái chế. Bộ trưởng Văn hóa và Cộng đồng Singapore, Youth Ewen, nói trước Quốc hội rằng vấn đề này là hệ quả của một hệ thống quản lý lỏng lẻo. Ông thông báo các cuộc kiểm tra phải được thực hiện thường xuyên và các công ty thu gom giày hay mặt hàng dệt may cũng không được phép thực hiện thu mua lại. Quá trình thu gom giày tái chế phải được siết chặt. Phía Indonesia cho biết họ sẽ quản lý chặt chẽ các khâu kiểm tra hải quan để ngăn chặn những đợt nhập khẩu giày đã qua sử dụng. Phần cuối chương trình là những hình ảnh đặc sắc tại các lễ hội mừng mùa xuân ở phương Tây. Vừa qua, thì thành phố Valencia, miền trung Tây Ban Nha đã trở nên rực lửa theo đúng nghĩa đen khi các hình nộm bằng giấy bị đốt cháy trong ngày cuối cùng của lễ hội Las Fallas. Lễ hội Las Fallas được tổ chức từ ngày 15 đến 19 tháng 3 hàng năm, đánh dấu sự kết thúc của mùa đông lạnh giá và chào đón những ngày xuân ấm áp. Tâm điểm của lễ hội là những nộm được gọi là ninos, được mô phỏng theo các nhân vật thần thoại, nghệ sĩ nổi tiếng hay các nhân vật hoạt hình với kích thước khổng lồ. Những mô hình này sẽ được trưng bày trên đường phố Valencia trong suốt những ngày diễn ra lễ hội và được đốt vào ngày cuối cùng trong đống lửa lớn được gọi là crema. Las Fallas không chỉ là lễ hội kết thúc mùa đông mà còn thể hiện sự tôn kính đối với vị thánh Sandro, vị thánh bảo trợ của những thợ mộc. Trong khi đó, ở Mexico, hàng nghìn người đã đến tàn tích Teotihuacan để cầu nguyện và đón Tết Xuân. Đây là một trong những nghi lễ cổ xưa của quốc gia Bắc Mỹ này được duy trì cho đến ngày nay. Những người hành hương trong trang phục màu trắng đã leo lên kim tự tháp mặt trời cao chót vót. Họ hướng hai tay về phía mặt trời, hứng lấy những tia nắng đầu tiên trong ngày. Những người dân tin rằng năng lượng của mặt trời và của vũ trụ sẽ được thẩm thấu vào cơ thể họ qua đôi bàn tay, qua đó giúp họ khỏe mạnh suốt một năm. Một sinh viên đến từ Colombia tên Derly Vacre tham gia lễ hội đón Xuân Phân chia sẻ rằng việc đến đây và tìm hiểu về lịch sử, về thế giới của chúng ta thật sự rất tuyệt vời. Tôi cảm thấy vui và vô cùng hào hứng.
Kim tự tháp mặt trời tại Teotihuacan, Mexico là kim tự tháp lớn thứ 3 trên thế giới và cũng là nơi diễn ra các nghi thức truyền thống kể từ khi được xây dựng cách đây khoảng 2.000 năm. 2 lần trong một năm, vào ngày 20 hoặc 21 tháng 3 và ngày 22 hoặc 23 tháng 9, mặt trời sẽ chiếu thẳng vào đường xích đạo. Vào những ngày này, độ dài ngày và đêm gần như bằng nhau. Trong đó, theo quan điểm phương Tây, 20 hoặc 21 tháng 3, tức Xuân Phân, là thời điểm giao thoa giữa mùa đông và mùa xuân. Những hình ảnh về phong tục đón Xuân Phân ở Mexico vừa rồi đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.